Ban biên tập xin kính chào quý vị và các bạn. Chào mừng các bạn đến với kênh thông tin người nổi tiếng. Các bạn nhớ bấm đăng ký kênh và theo dõi những bản tin của chúng tôi ngày hôm nay nhé. Trong bản tin ngày hôm nay, chúng tôi sẽ tiếp tục đưa đến cho các bạn thông tin. Tiểu sử MC Mai Ngọc VTV tuổi 31, lấy chồng thiếu gia, công việc thăng hoa. Mai Ngọc biệt danh Ngọc Xinh, là một trong những MC dự báo thời tiết nổi tiếng nhất của VTV thời điểm hiện tại. Sở hữu ngoại hình long lanh với chiều cao 1m72, khuôn mặt xinh xắn, giọng nói dễ nghe, truyền cảm, cô gái thời tiết Mai Ngọc đã chiếm được cảm tình của nhiều khán giả. Không chỉ thành công trong lĩnh vực truyền hình, Mai Ngọc còn là chủ nhân của chuỗi cửa hàng thời trang, giải khát thương hiệu Weargirl tại Hà Nội. Chuỗi cửa hàng của cô rất hút khách. Nhiều người dành sự yêu mến, ngưỡng mộ cho Mai Ngọc không chỉ bởi nữ MC có ngoại hình long lanh, thần thái rạng rỡ, chiều cao ấn tượng cùng tài năng và phong cách chuyên nghiệp, mà còn vì cô có gu thời trang và làm đẹp rất đáng ngưỡng mộ và học hỏi. Mai Ngọc là con một trong gia đình bố mẹ làm kinh doanh. Khác với nhiều đứa trẻ cùng lứa tuổi, Mai Ngọc chậm nói. 3 tuổi cô vẫn chưa nói được một câu nào. Bố mẹ bắt đầu thấy lo lắng, hàng xóm cũng to nhỏ hình như con bé ấy bị câm. Quá sốt ruột với việc chậm nói của con, mẹ đưa cô đi khám. Bác sĩ bình thản phán, thanh quản và lưỡi con bé đầy đủ, không có vấn đề gì, chỉ có điều là nó chưa thích nói, rồi sẽ đến lúc cô bé sẽ nói, bà cứ yên tâm đưa cháu về. Mai Ngọc kể gần 4 tuổi bắt đầu biết nói, và từ đó đến giờ cô nói không ngừng nghỉ. Cô vốn không phải là cô bé rụt rè, ngại tiếp xúc mà rất thân thiện, dễ gần. Bố mẹ thi thoảng vẫn đùa nói với tôi rằng chính cái sự nói chậm của bé Như ngầm báo hiệu tôi sinh ra để làm công việc phục vụ công chúng, và MC xuất hiện trên truyền hình bản tin thời tiết hiện tại là rất phù hợp, Mai Ngọc nói. Dù là con một nhưng Mai Ngọc bảo bố mẹ cô không quá chiều, mà ngược lại rất nghiêm khắc với con từ việc học tập, sinh hoạt và giao tiếp với bạn bè. Khi học chuyên tiếng trung trường AMS, Hà Nội, với chiều cao vượt trội cộng với gương mặt ưa nhìn, Mai Ngọc liên tục xuất hiện trên các tờ báo Hoa học trò trong vai trò người mẫu ảnh. Những cơ hội được mời đi diễn thời trang cũng đến nhưng bố mẹ cô luôn tìm hiểu và góp ý cho con nên hay từ chối tham dự. Với việc xuất hiện nhiều lần trên các tạp chí dành cho tuổi teen, nhiều người tưởng Mai Ngọc sẽ thích theo học ngành thiết kế thời trang hay các trường năng khiếu điện ảnh, nhưng từ nhỏ cô chỉ thực sự muốn theo nghề báo và luật sư. Tôi có may mắn là cuốn hút cánh chị em hơn nam giới. Minh chứng là nhiều phụ nữ yêu quý và rất thích chia sẻ cách làm đẹp, gu ăn mặc thời trang với tôi. Còn đàn ông, độc nhất có một anh chàng cảm mến, chăm sóc và chia sẻ. Đó là người yêu hiện tại, mối tình khá lâu của tôi, hơn tôi 3 tuổi. Nữ MC bản tin thời tiết bộc bạch, tốt nghiệp phổ thông trung học. Tôi rất phân vân không biết nên chọn trường luật để thi hay thi trường báo. Khi hỏi ý kiến người thân thì nhận được lời khuyên là nên làm nghề báo, bởi tính cách tôi cũng bay bổng mà nghề luật sư cần sự khuôn phép. Trước khi đầu quân vào đội ngũ các MC, biên tập viên tài năng và xinh đẹp của nhà đài, Mai Ngọc cũng từng là một hot girl đình đám Hà Thành, thế hệ đầu tiên cùng với nhiều cái tên như My Vân, Vân Hugo, Hoàng Thùy Linh. Nữ MC sinh năm 1990 được nhận xét có ngoại hình khá xinh đẹp, với khuôn mặt bầu bĩnh cùng vóc dáng chuẩn. Cô thường xuyên xuất hiện trên các tạp chí tuổi teen với vai trò người mẫu ảnh thời đó. Nhưng sau một khoảng thời gian dài, người xem không còn thấy Mai Ngọc không theo đuổi sự nghiệp người mẫu, mà cô chuyển sang một hướng khác. Cánh cửa đại học rộng mở cũng là lúc Mai Ngọc rút lui khỏi công việc làm mẫu ảnh. Cô vừa đi học vừa tham gia dẫn chương trình làm đẹp ở đài VTC cộng tác. Ở đài VTC được hơn 1 năm, thì Mai Ngọc thi vào Đài Tiếng Nói Việt Nam. Vượt qua hàng nghìn hồ sơ đăng ký và trải qua 3 vòng thi, Mai Ngọc nằm trong số 4 người được ở lại làm cộng tác viên dẫn chương trình VOV Giao thông. Cũng nhờ chương trình này, mà cô được gặp một người chị làm ở bản tin thời tiết đài truyền hình Việt Nam. Thấy gương mặt ưa nhìn nên chị nhận Mai Ngọc về dẫn thử. Sau hơn 1 năm cộng tác với bản tin thời tiết, cô trở thành nhân viên chính thức. Năm 2013, Mai Ngọc chính thức về công tác tại đài truyền hình Việt Nam, trong vai trò biên tập viên thời tiết, và gây ấn tượng khi đưa tin trong cơn bão Hai Giang từ Huế đến Hải Phòng. Với lối dẫn trẻ trung, tự tin, khéo ứng biến, Mai Ngọc đang nhận được rất nhiều khán giả yêu mến. Nhưng, để trở thành MC của bản tin thời tiết, và được một chút ghi nhận trên chặng đường đã qua là chưa đủ. Mai Ngọc vẫn chăm chỉ tự học, nghiên cứu và học hỏi từ các anh chị đi trước. Cô bảo lâu nay mọi người vẫn nghĩ làm bản tin thời tiết đơn giản là đọc các con số, song thực tế không đơn giản như vậy. Bản tin thời tiết có đặc thù riêng là phải hiểu về thời tiết thì nói mới đúng, mới thuyết phục được. Cô chia sẻ, tôi thích cách dẫn của MC Hoài Anh và Quang Minh của bản tin thời sự bởi chị Hoài Anh sở hữu giọng nói ngọt ngào, truyền cảm, còn Quang Minh xuất hiện trong mỗi bản tin đều cho người xem cảm nhận được độ tin cậy từ những điều anh nói ra. Tuy nhiên,
Người để lại ấn tượng sâu sắc nhất đối với tôi lại là bác Lại Văn Sâm. Có MC hấp dẫn bởi bề ngoài đẹp nhưng ở bác Lại Văn Sâm, điều hấp dẫn tôi chính là tri thức. Những điều bác Sâm cho thấy bác là người rất hiểu biết, cách dẫn dắt của bác làm cho tôi cảm thấy rất cuốn hút. Tôi thần tượng bác Sâm từ lâu và dù làm cùng đài truyền hình Việt Nam, nhưng không có nhiều cơ hội làm việc trực tiếp với bác. Gần đây trong bản tin thời tiết của Cà phê sáng cuối tuần tôi có dịp được tiếp cận bác Lại Văn Sâm, và thấy đây là con người rất dễ chịu. Mai Ngọc đã dần dần chinh phục khán giả đến mức người hâm mộ đặt riêng cho cô biệt danh cô gái thời tiết. Và từ biệt danh ấy, người ta thấy nữ MC lao động hăng say, lăn xả trong những bản tin nguy hiểm để đưa tin chính xác nhất đến người xem. Năm 2016, cô còn vinh dự nhận giải MC xinh đẹp nhất VTV. Sở hữu vóc dáng cùng gương mặt đẹp không góc chết, MC Mai Ngọc lên hình nhận được lời khen của khán giả. Dù vậy nhưng MC Mai Ngọc vẫn luôn rèn luyện bản thân và cố gắng điều chỉnh giọng nói của cô trở nên truyền cảm và hấp dẫn hơn. Hiện tại, MC Mai Ngọc trở thành người dẫn chương trình cứng của bản tin Việt Nam hôm nay. Khi sự nghiệp đã ổn định, tên tuổi Mai Ngọc cũng được nhiều người biết đến. Nhưng sau đó, Mai Ngọc bất ngờ đăng tải hình ảnh được người yêu cầu hôn lãng mạn ở New York. Vậy là cô gái thời tiết đã đến lúc đi lấy chồng. Mai Ngọc cùng chồng có mối tình 10 năm bên nhau. Trong khoảng thời gian đó, không bao giờ Mai Ngọc khoe khoang hay chia sẻ bất kỳ điều gì về người yêu, nên thông tin cô chuẩn bị kết hôn khiến nhiều người rất bất ngờ. Sau đó, Mai Ngọc tiếp tục khiến người hâm mộ đứng ngồi không yên, với những hình ảnh trong đám cưới cổ tích của mình. Từ tấm thiệp cưới được thiết kế tinh xảo, lễ đính hôn sang trọng, bộ sưu tập 7 trang phục cưới vô cùng hoành tráng và bộ ảnh cưới của Mai Ngọc cũng được thực hiện ở nhiều nước ở châu Âu cho thấy sự đầu tư và chịu chơi của cặp đôi này. Được biết, chồng biên tập viên Mai Ngọc là doanh nhân Hoài Nam. Gia đình anh sở hữu một công ty tổ chức sự kiện và chuỗi nhà hàng buffet nổi tiếng trong việc đi tiên phong về mô hình buffet ở Hà Nội. Đám cưới hoành tráng của Mai Ngọc do chính công ty gia đình chồng thực hiện, cũng như được tổ chức tại nhà hàng lớn nhất của chuỗi nhà hàng buffet này tại Hà Nội. Không gian lộng lẫy, cầu kỳ của buổi tiệc cưới khiến nhiều người vô cùng ngưỡng mộ. Trên Facebook của anh chàng này không có quá nhiều thông tin, số lượng hình ảnh cũng khá hạn chế, hầu như vài tháng mới đăng tải một thứ gì đó mới. Tuy nhiên có thể thấy dù ít sử dụng mạng xã hội, nhưng một khi dùng thì anh chàng thường đăng tải những thứ có liên quan đến Mai Ngọc, như hình ảnh hậu trường là buổi chụp ảnh cưới, hay thay đổi ảnh đại diện thành ảnh hai người đang nắm tay nhau hạnh phúc. Đám cưới cổ tích của biên tập viên Mai Ngọc diễn ra trong sự trầm trồ, kinh ngạc của nhiều người. Mai Ngọc như hóa thân thành nàng công chúa đang bước vào lễ đường cổ tích của chính mình. 10 năm và một cái kết quá tuyệt vời dành cho cô nhờ tình yêu mà Mai Ngọc đã giữ kín bấy lâu nay đến ngày sinh hoa, kết trái. Đám cưới này thực sự là một chuyện tình màu nhiệm, cô không phải lọ lem mà là một nàng công chúa thực sự bên chàng hoàng tử đời mình. Một trong những lần hiếm hoi chia sẻ với truyền thông về nửa kia của mình, Mai Ngọc từng tự thú nhận rằng giữa hai người có rất nhiều nét tương đồng và nếu người đó không giống với những gì mình mong muốn thì khó có thể yêu thương nhau. Tuy nhiên, chẳng có ai là hoàn hảo cả, bản thân mình và anh ấy cũng vậy. Cả hai đều đang cố gắng thay đổi bản thân để khi bên nhau sẽ cảm thấy hòa hợp, cũng như bổ sung cho nhau những điều còn thiếu. Điều khiến nhiều người ngưỡng mộ MC Mai Ngọc, đó chính là sau đám cưới cô sống trong một cuộc hôn nhân ngôn tình. Mai Ngọc ngày càng xinh đẹp, dịu dàng, sánh đôi bên chồng và tất nhiên không thể không kể đến những món hàng hiệu đắt giá cô dắt. Lên mình MC Mai Ngọc là một trong những biên tập viên hiếm hoi của VTV chăm dùng hàng hiệu. Bộ sưu tập hàng hiệu của cô từ váy áo, giày dép đến túi xách đều có giá vài chục triệu đồng, nhiều món lên đến hàng trăm triệu. Sau 5 năm kết hôn, hiện đang tận hưởng cuộc sống viên mãn. Thỉnh thoảng cô không giấu được hạnh phúc khi vẫn được chồng yêu thương, chiều chuộng như thuở ban đầu. Tuy nhiên, Mai Ngọc không thể hiện chuyện cá nhân trên trang cá nhân. Cách đây ít lâu, Mai Ngọc đã đăng ảnh ở sân golf với bóng dáng ông xã thấp thoáng phía xa và giải thích, nhờ chụp ảnh hộ. Không thích. Rủ chụp ảnh cùng. Không thích. Việc thích nhất là như vậy. Ok, để anh tự nhiên. Hóa ra, chồng Mai Ngọc không phải là tác giả những khoảnh khắc xinh lung linh của vợ như nhiều cặp đôi khác. Còn bản thân nữ MC cũng muốn chụp ảnh với chồng nhưng ngay từ khâu chụp hình đã gian nan thế này, có ảnh để đăng là nhiệm vụ khó khăn chứ đừng đùa. Ngoài ra nhiều người cũng tỏ ra bất ngờ khi biết đại gia Hà Thành hài hước và thích phá đám công cuộc sống ảo của vợ như vậy. Quả nhiên kiếm được anh chồng biết cách và chịu khó chụp hình cho vợ không dễ chút nào mà. Mai Ngọc đã có những tâm sự về chồng ngọt ngào như thế này, Milan và Ngọc qua góc máy của anh ấy. 12 năm quen nhau, du lịch vòng qua vòng lại thế giới. Nhưng tuyệt nhiên Ngọc rất ít ảnh đẹp vì chàng không thích chụp ảnh. Thế mà hôm qua anh ấy, này đứng vào, 1.2, xong rồi. Ngọc, ôi em còn chưa cười anh ơi.
Anh ấy, cần gì phải cười, tay máy xịn, đã chụp góc nào chẳng đẹp đấy, mọi người kiểm chứng giúp em có phải tay máy xịn không à? Có lẽ những người dõi theo Mai Ngọc sẽ cảm thấy ganh tị với cô gái thời tiết. Nhưng suy đi, nghĩ lại, cô đã bỏ ra 10 năm thanh xuân để ở bên chàng trai của cuộc đời mình. Người xưa thường có câu cho đi, nhận lại. Mai Ngọc hiện tại đang nhận trái thơm trong suốt hơn 10 năm dài yêu thương chồng. Cô cùng chồng đang trải qua những năm tháng tươi đẹp nhất của cuộc đời, đi cùng nhau và cùng nhau già đi. Đó là điều mà ắt hẳn, người phụ nữ nào cũng đều mơ ước. Hiện tại, cô đang sống cùng ông xã trong một căn hộ cao cấp ở Hà Nội. Mặc dù cô gái thời tiết rất kín tiếng, nhưng vài lần vô tình hé lộ không gian sống ai cũng phải suýt xoa. Một trong những góc nhỏ thường xuyên được MC Mai Ngọc cho lên sóng nhất có lẽ chính là ban công. Nơi đây, cô và ông xã trồng rất nhiều loại cây cảnh, hoa lá, màu xanh ngập tràn khiến người đẹp thích thú không ít lần chọn đây là background cho những bức hình sống ảo của mình. Là một người bận rộn, song cô gái thời tiết của VTV vẫn đặc biệt chăm chút cho căn bếp của mình. Cô cũng thường xuyên trổ tài nội trợ, tự nấu nướng cho ông xã thưởng thức. Góc nhỏ này được sơn màu đậm hơn những khu vực khác. Màu vàng nâu tạo nên cảm giác ấm cúng cho góc giữ lửa của ngôi nhà. Nội thất trong nhà tuy đơn giản nhưng cũng đều là đồ cao cấp, được chị em đánh giá bền, đẹp dù giá không hề rẻ. Ví dụ như chiếc máy hút mùi ở bếp, MC Mai Ngọc lựa chọn một sản phẩm của hãng Bosch. Giá thành của chiếc máy này dao động khoảng 8 đến 20 triệu đồng. Căn hộ cao cấp của MC nhà đài dùng tông màu be sáng, thiết kế nhiều góc xinh xẻo không khác gì quán cà phê. Cựu hát gơn Hà Thành không ít lần selfie tại gia vẫn có thành quả xuất sắc. Mặc dù chưa một lần chính thức khoe các góc của căn chung cư, song qua hình ảnh đời thường của MC Mai Ngọc, cũng giúp mọi người nhận ra không gian sống hiện đại, tiện nghi của cô. Ngày mùng 1 tháng 1, năm 2019 đánh dấu bước ngoặt lớn trong sự nghiệp của Mai Ngọc, khi cô rời xa cương vị dẫn bản tin thời tiết sau 5 năm gắn bó, để trở thành biên tập viên thời sự. Đối với Mai Ngọc, chuyển từ dẫn bản tin thời tiết có thời lượng ngắn, sang bản tin thời sự có thời lượng 50 phút thực sự là thách thức lớn. Bên cạnh, phải tiếp nhận khối tin tức, thông tin lớn, Mai Ngọc còn phải hiểu rõ sâu, rộng vấn đề, cũng như phải đưa ra các phân tích, bình luận một cách đa chiều, khách quan mà vẫn phải hấp dẫn. Chưa kể đến, nữ biên tập viên còn phải giữ hình ảnh tự tin, phong thái chuyên nghiệp nhất dù phải xoay sở với khối lượng công việc đồ sộ. 5 năm gắn bó với bản tin thời tiết, được nhiều người hâm mộ gọi với cái tên thân thương cô gái thời tiết, Mai Ngọc không khỏi tiếc nuối khi sẽ chuyển sang vị trí của một biên tập viên dẫn tin tức tại VTV. Nhớ lại chặng đường đã qua, Mai Ngọc cho biết cô vẫn rất yêu thời tiết, nhưng đó chưa bao giờ là điểm dừng cuối cùng của cô từ trước tới nay. Sống như một người khác khi lên sóng. Quyết định chuyển sang một vị trí mới chưa từng thử làm quen trước đó, Mai Ngọc chia sẻ. Đối với tôi, dẫn tin tức hiện tại như một con số không. Trước đó, kể cả khi dẫn bản tin thời tiết, tôi cũng phải hiểu biết rất rõ về những gì mình nói ra. Tin tức là lĩnh vực rộng hơn rất nhiều. Thay vì lên sóng chỉ 3 phút, tôi ngồi dẫn 60 phút nên đó là một thử thách khá lớn với tôi. Khi dẫn thời tiết, cái mọi người nhìn thấy chủ yếu là ngôn ngữ cơ thể, nhưng hiện tại, mọi người sẽ nhìn thấy chủ yếu là biểu cảm khuôn mặt. Vì vậy, tôi đã phải luyện tập rất nhiều. Hàng ngày tự nhìn vào gương để tập biểu cảm gương mặt. Ngoài ra, tôi cũng phải theo dõi hết các bản tin của những người đi trước để học tập. Khi chuyển sang làm một biên tập viên tin tức thời sự, tôi nhận được nhiều sự kỳ vọng của mọi người. Tôi chỉ sợ rằng, bản thân sẽ không làm được tốt hay phụ sự kỳ vọng của mọi người. Đó là áp lực lớn nhất, chứ tôi không ngại khó, ngại khổ và không ngại học hỏi. Dù sao, tôi cũng rất háo hức và sẽ cố gắng hết mình để có thể làm tốt nhất. Khi nhận được lời đề nghị làm một biên tập viên dẫn tin tức thời sự, tôi đã cảm thấy rất vui. Đó cũng là một kết quả cho thấy sự nỗ lực 5 năm dẫn bản tin thời tiết của tôi được mọi người ghi nhận và nhìn thấy. Trước khi đồng ý, tôi rất lo bởi năm nay đã 28 tuổi, tôi không có nhiều thời gian như khi tôi chỉ mới 23. Khi còn trẻ, tôi chưa bận tâm gì cả mà chỉ muốn chú trọng làm nghề. Nhưng hiện tại thì khác, tôi băn khoăn liệu rằng mình có thời gian để học hỏi và bắt nhịp lại với tất cả mọi người hay không. Tôi hỏi ý kiến của gia đình, mẹ đã ủng hộ tôi vô điều kiện. Khi tôi còn là sinh viên, tôi cũng đi casting để trở thành MC rất nhiều và cũng trượt rất nhiều. Lúc đó, tôi mới nhận ra bản thân không có nhiều lợi thế như mình tưởng. Tôi chợt nghĩ, mình còn phải cố gắng hơn rất nhiều nên muốn thử sức ở nhiều lĩnh vực khác nhau. Và tin tức thời sự hiện tại là một lĩnh vực mới, mà tôi thực sự muốn thử thách từ lâu. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Nhớ bấm đăng ký kênh và theo dõi những video tiếp theo của chúng tôi nhé. Chúc các bạn luôn vui vẻ, hạnh phúc trong cuộc sống.